đến với tiết mục của diễn viên Mai Ngân cùng câu lạc bộ Phong Lan Quy Nhơn với bài hát Gặp Em Đất Cảng Yêu Trèo, soạn giả Đức Ngô viết theo làn điệu Luyện Năm Cung. Thank you.
Xin cảm ơn diễn viên Mai Ngân cùng câu lạc bộ Phong Lan. Một tràng pháo tay thật lớn nữa cổ vũ cho diễn viên Mai Ngân cùng câu lạc bộ Phong Lan. Với khoảng cách địa lý rất là xa xôi đến từ Quy Nhơn đã ra dự sinh nhật câu lạc bộ Yêu Trèo thành phố Càng lần thứ hai. Xin cảm ơn câu lạc bộ rất nhiều. Tiết mục tiếp theo, hai diễn viên Hạnh Nguyên, Tài Phạm đến từ Hải Phòng với làn điệu chèo Đường Trường Bắn Thước.